Chào mọi người. Hôm nay chúng ta sẽ cùng phát âm các con số từ 31 tới 40 trong tiếng Anh. Mời các bạn cùng theo dõi và đọc theo. 31, 32, 33, 34, 35. Chúng ta cùng đọc lại một lần nữa. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Chúng ta cùng đọc lại một lần nữa. 36, 37, 38, 39, 40. Bài học của chúng ta đến đây là kết thúc. Hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo. Bye!